Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 62, như vậy là sau khi gặp Mạc Chí và được chỉ điểm, Vương Lâm cuối cùng cũng thành công đột phá hóa thần. Thời gian qua đi, không lâu sau, Vương Lâm bây giờ đã ở tại Quyết Minh Cốc, nơi khi xưa xuất hiện khe nước mở ra thông đạo, tiến vào chiến trường ngoại vực. Rất nhanh, đi tới đó, Vương Lâm cũng liền mở ra thông đạo rồi tiến vào bên trong. Xong xuôi, Vương Lâm cũng liền dùng thần niệm dò xét. Ngay lập tức, anh ấy đã phát hiện ra vị trí túi trữ vật mà mình đã đánh rơi lúc trước. Bởi vậy, anh ấy đã nhanh chóng sai đám du hồn mang túi trữ vật tới. Tuy nhiên, khi túi trữ vật quay về, Vương Lâm lại không phát hiện ra cái vỏ kiếm khi xưa của mình ở trong đó. Bởi thế, bằng vào mối liên kết khi xưa, Vương Lâm rất nhanh đã lần theo nó và bay nhanh đi trong không gian ngoại vực. Và rốt cuộc sau một hồi, Vương Lâm cũng tới được vị trí mà cái vỏ kiếm đang nằm ở đó. Thế nhưng, theo Vương Lâm nhìn thấy, cái vỏ kiếm đang bị 4 cái bóng ma vây quanh và không ngừng hấp thu năng lượng từ bên trong. Thấy vậy, Vương Lâm lập tức dùng thần niệm thu nó về. Đáng tiếc, cái vỏ kiếm kia lại không quay về mà chỉ khẽ động một chút mà thôi. Ở bên cạnh nó, 4 cái bóng ma kia cũng lập tức phát hiện ra Vương Lâm. Ngay lập tức, một cái bóng ma đã phóng về phía Vương Lâm rồi công kích. Thấy vậy, Vương Lâm hừ lạnh quát: "Mấy con quỷ không biết lượng sức." Vừa nói, tay trái của hắn điểm một cái, ý cảnh cũng liền phóng ra. Chỉ nháy mắt sau, bóng ma kia đã khô héo để rồi từ từ tan biến trong hư vô. Tuy nhiên, ý cảnh của Vương Lâm khá quỷ dị, bàn tay đột nhiên kết ấn, một tia sáng bay ra, bóng đen kia đã liền xuất hiện lại rồi hóa thành một pho tượng, sau đó liền lao về phía 3 cái bóng ma đang vây quanh vỏ kiếm và chụp lấy. Thấy vậy, 2 cái bóng đen cũng lập tức phản kháng, còn một cái bóng đen nó liền chui nhanh vào vỏ kiếm rồi thúc đẩy vỏ kiếm di chuyển lẩn trốn. Chỉ trong tích tắc, khi 2 bóng ma kia đánh vào pho tượng thì liền vỡ nát, toàn bộ tiêu tán giữa mảnh đất khiu quạnh. Thấy vậy, Vương Lâm liền đi tới rồi cầm vỏ kiếm trong tay. Sau đó, anh ấy liền dùng nguyên thần phóng vào bên trong vỏ kiếm. Chỉ tích tắc sau, bóng ma kia đã bay ra, Vương Lâm lập tức cầm lấy nó rồi nuốt vào. Sau khi nuốt bóng đen, Vương Lâm liền có được ký ức của nó. Bóng đen đúng là chấp niệm của một vị tu sĩ có đại thần thông tách ra khỏi thân thể. Lặng im một hồi, sau đó, khi đã lấy được vỏ kiếm, Vương Lâm cũng mau chóng rời khỏi chiến trường ngoại vực. Thời gian qua đi, không lâu sau, Vương Lâm đã từ trong truyền tống trận mở ra. Ngay lập tức, thân hình anh ấy cũng liền phóng lên trên cao. Dừng lại một chút, Vương Lâm nhìn về phía trước rồi tự hỏi liệu rằng sau khi mình đạt tới anh biến kỳ có thể hồi sinh cha mẹ hay không nữa. Thế nhưng trước mắt vẫn phải tế luyện cấm phiên hoàn chỉnh trước đã. Nghĩ đến đây, Vương Lâm thở dài một tiếng, sau đó anh ấy liền lấy văn thú ra. Vừa đi ra bên ngoài, văn thú liền bay vòng vòng vô cùng vui sướng. Thấy vậy, Vương Lâm cũng liền lấy nội đan ra cho nó ăn. Sau đó, khi đã cho văn thú ăn uống no say, Vương Lâm liền nhảy lên lưng nó rồi phóng về phía xa, nơi có cái truyền tống trận tiếp theo để dịch chuyển. Thế nhưng, đang trên đường đi, Vương Lâm lại đột nhiên nghe được thanh âm quen thuộc ở phía dưới nói: "Ây dô tiểu huynh đệ, ta thấy ngươi thiên đình đầy đặn, tử quang bao phủ, chắc chắn không phải người phàm. Nếu không có người chỉ điểm, e là kiếp này sẽ không thể nào kết đan. Đáng tiếc, đáng tiếc." Dứt lời, lão liền chỉ tay về phía Vương Lâm rồi nói: "Thấy hắn không? Năm đó tiểu gia hỏa kia tu vi mới chỉ là nguyên anh kỳ, sau khi được lão nhân gia ta chỉ điểm vài câu, bây giờ đã đạt tới hóa thần. Ngươi xem, có muốn ta gọi hắn xuống chứng minh cho ngươi thấy không?" Nghe vậy, Vương Lâm nét mặt khẽ hiện lên sự vui vẻ, sau đó chắp quyền cảm tạ. Cưỡi trên lưng văn thú, anh ấy lại một lần nữa vọt đi hướng về phía xa. Không lâu sau, Vương Lâm bây giờ đã trở lại Tu Ma Hải, trên đầu anh ấy đội chiếc nón, nét lạnh lùng lại một lần nữa hiện ra, mục tiêu chính là toái tinh loạn. Thế nhưng, vừa khi phi hành được một đoạn, Vương Lâm lại bất ngờ thấy phía trước có một đám mây lao về phía mình. Sau đó từ trong đám mây đó, một lão giả cưỡi rùa cũng liền xuất hiện. Ngay lập tức, thần thức của lão ta đảo qua người Vương Lâm. Đáng tiếc, khi thần thức đập vào chiếc nón, nó liền bị phản chấn ngược lại, khiến tên tu sĩ kia giật mình. Thấy vậy, lão ta không động thủ mà rời đi nhanh. Nhìn lão rời đi, Vương Lâm cũng mau chóng điều khiển văn thú đi tới toái tinh loạn, nơi có lối vào cổ thần chi địa. Khi Vương Lâm đi tới, ở phía sau, lão gia hỏa kia cũng đồng thời có mặt. Thấy Vương Lâm, thanh âm lão ta vang lên nói: "Đạo hữu, nếu đã tới đây, chắc chắn cũng muốn thu thập cực quang hỏa tuyến, hay là ta và ngươi cùng tiến vào trong toái tinh loạn có được không?" Thế, Vương Lâm đáp: "Tại hạ không có hứng thú." Nghe vậy, lão già hừ một tiếng rồi xoay người cưỡi trên lưng con rùa bay vào toái tinh loạn. Nhìn thấy lão ta rời đi, Vương Lâm liền từ trên lưng văn thú đi xuống. Sau đó, anh ấy liền tìm một chỗ và tiến hành thổ nạp. Không lâu sau, lão gia hỏa cưỡi trên mình con rùa đã đi ra, đồng thời ném ra một sợi tơ về phía trước rồi nói: "Đạo hữu, hỏa tuyến này cho ngươi." Thấy thế, Vương Lâm cũng liền nhận lấy nó rồi cầm trên tay đáp: "Từ chối thì bất kính, thứ này ta xin nhận." Nhìn Vương Lâm khống chế sợi hỏa tuyến dễ như ăn kẹo, tên tu sĩ kia khẳng định Vương Lâm chính là hóa thần, nếu không tu vi thấp hơn sẽ lập tức bỏ mạng. Thế vậy, lão không chần chừ nữa mà chắp quyền nói: "Nếu đạo hữu không muốn kết thành một tổ thì tại hạ cáo từ." Nói xong, hắn vỗ con thú dưới chân một cái, nhất thời con thú lại tỏa ra làm mây đỏ, dẫm lên đó mà bay đi, thoáng cái đã biến mất. Nhìn theo bóng dáng tên kia biến mất,
Vương Lâm xoay người lại thì thấy Văn Thú từ xa bay về, liền đứng cách xa bản thân mình không dám lại gần. Tới đây, Vương Lâm liếc mắt nhìn sợi hỏa tuyến trên ngón tay, sau khi trầm ngâm một chút, hắn nhìn Văn Thú nói: "Phần này có tác dụng đối với ngươi sao?" Nghe vậy, Văn Thú liền gật đầu. Thấy thế, Vương Lâm liền dùng ý cảnh của mình phóng vào trong sợi hỏa tuyến và phá đi điểm gây hại của nó. Xong xuôi, Vương Lâm vung tay lên, hỏa tuyến liền bay ra rồi phóng thẳng về phía trước, nháy mắt đã chui vào đầu Văn Thú. Chỉ tích tắc sau, Vương Lâm kinh ngạc, sau khi sợi hỏa tuyến đi vào, kích thước Văn Thú vốn đã to, nay lại càng lớn dần, tu vi tăng mạnh. Nhìn nó, Vương Lâm như hiểu ra điều gì, ngay lập tức anh ấy liền thu Văn Thú lại, sau đó thân thể thoáng động, liền bay vào trong toái tinh loạn. Khi đi tới gần cổ thần chi địa, Văn Thú từ trong túi trữ vật đột nhiên bay ra, sau đó nó nhìn Vương Lâm với ánh mắt thèm muốn. Vương Lâm giật mình, thần thức của hắn khuếch tán ra xa, liền phát hiện giữa không trung có một vết nứt không gian nhỏ bé, từng sợi hỏa tuyến đang từ trong vết nứt chui ra. Nhìn thấy như vậy, Vương Lâm liền hiểu ngay, cười nói: "Thế nào, một cái vẫn chưa đủ hay sao?" Văn Thú vội vàng gật đầu, lộ sự vui vẻ. Thấy thế, Vương Lâm lạnh lùng nói: "Không cần phải nóng vội, đợi ta phong ấn xung quanh, không cho người khác tiến vào rồi sẽ lấy cho ngươi." Vừa nói, hai tay Vương Lâm liền biến hóa xuất ra vô số đạo tàn ảnh cấm chế bao phủ nơi này. Sau khi làm xong, Vương Lâm liền bay về phía hỏa tuyến. Sau đó bàn tay khẽ động, anh ấy liền dùng thần thông chộp lấy một đạo hỏa tuyến, rồi lại dùng ý cảnh phá đi điểm nguy hiểm của nó. Làm xong, anh ấy liền đưa sợi hỏa tuyến kia về phía Văn Thú và dung nhập vào đại não của nó. Thấy thế, Văn Thú vui sướng. Còn Vương Lâm vẫn chưa dừng lại, nguyên thần ly thể, tích tắc sau đã lao vào khe nứt kia, rồi lấy ra hàng trăm sợi hỏa tuyến. Dựa theo ý cảnh, Vương Lâm liền phá tan những nguy hiểm kia, rồi mới đưa cho Văn Thú ăn. Xong xuôi, anh ấy nhìn nó và nói: "Ngươi cứ từ từ ăn đi, ta đi cổ thần chi địa một chuyến." Dứt lời, thân hình Vương Lâm cũng liền phóng vào cổ thần chi địa. Sau đó, đi vào bên trong tìm một chỗ và ngồi xuống. Vương Lâm cũng liền lấy ra cấm phiên và bắt đầu đánh ra từng đạo cấm chế lên nó. Cứ thế bàn tay liên tục biến đổi, thoáng chốc, Vương Lâm cũng hoàn thành được 98 đạo cấm chế, chỉ còn một lần nữa, Vương Lâm đã có thể thành công. Đến đây, Vương Lâm hơi do dự một chút. Tuy nhiên, nơi này là cổ thần chi địa, chính vì thế, Vương Lâm đoán thiên kiếp có lẽ sẽ không xuất hiện. Chính vì thế, hít sâu một hơi, Vương Lâm liền đánh ra đạo cấm chế cuối cùng về phía cấm phiên. Nhất thời, khi cấm chế đánh vào, cấm phiên chấn động xuất ra từng làn hắc khí. Một cảm giác nguyên sơ lập tức tỏa ra, thần thức Vương Lâm đảo qua, suy đoán uy lực của cấm phiên chỉ có một thuộc tính. Trong lòng hắn cảm thấy khiếp sợ, uy lực của nó không ngờ gấp mấy chục lần khi chưa đại thành. Hai mắt Vương Lâm chớp chớp, nắm cấm phiên trong tay, sự tự tin trong lòng đối với hành trình vào tiên giới tăng lên rất nhiều. Sau khi tạo xong cấm phiên, thân thể Vương Lâm liền lóe lên, chậm chậm bay về phía thông đạo, chỉ có một bóng đêm. Trong khoảng không gian, Vương Lâm có thể nói là rất quen thuộc, dù sao thì năm đó hắn cũng cẩn thận từ dưới mà đi lên, khi đó đã trải qua vô số nguy hiểm, lúc này đi lại, hắn cũng không dám khinh thường mà cẩn thận trầm xuống. Bất chợt, Vương Lâm thấy phía dưới chân mình, hư ảnh hai mắt giao long đột nhiên xuất hiện. Đến đây thì hết tập 63 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.